Ngày lễ Halloween sắp đến rồi đấy. Hôm nay chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình làm con ma trang trí trong ngày Halloween nhé. Vậy là chị đã hoàn thành xong chú ma trang trí cho ngày Halloween rồi. Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.